Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Kết thúc tập trước, sau khi nô dịch xong đám võ giả của Dại Càn Vương Triều và Đại Ly Vương Triều, thì Tần Trần liền giao việc chỉnh đốn lại hai vương triều này cho Huyết Thủ Vương. Và sau khi an bài xong tất cả mọi chuyện, nhận thấy thời gian Thiên Ma bí cảnh đóng lại cũng đã sắp tới, thì Tần Trần liền dẫn theo cả đám đi tìm mấy người U Thiên Tuyết luôn. 2 ngày sau, Tần Trần bọn họ rốt cuộc tìm được mấy người U Thiên Tuyết. Làm cho mấy người Lưu Thái kinh ngạc là, tổng cộng 17 tên thiên tài tiến nhập vào Thiên Ma bí cảnh, thì có tới 8 người đột phá đến thất giai võ vương cảnh giới. Theo thứ tự là Hắc Nô, U Thiên Tuyết, Vương Khải Minh, Vũ Văn Phong, Lâm Thiên, Trương Anh, Đế Thiên Nhất, Lãnh Vô Song 8 người. Đồng thời, cơ hồ đều đạt đến thất giai sơ kỳ đỉnh phong. Trên người mấy người có đáng sợ ý chí khí tức lưu chuyển, hiển nhiên lấy được thu hoạch không nhỏ. Mà lúc này, Đại Hắc Miêu cũng xuất hiện, ánh mắt nhìn chằm chằm mấy người U Thiên Tuyết, lên tiếng nói, khí tức trên thân mấy người này, cư nhiên lại đáng sợ như thế, xem ra tiến nhập bên trong cơ thể của bọn họ, chắc là mấy lão bằng hữu năm đó. Mà lúc này, ở bên ngoài quảng trường của Triêu Thiên Thành, từ lâu đã đông nghịt người. Khoảng cách vô số cường giả tiến nhập Thiên Ma bí cảnh đã qua ước chừng 3 tháng. Căn cứ theo thông lệ trong quá khứ, thời gian Thiên Ma bí cảnh mở ra thường thường chính là 3 tháng, sẽ rất ít khi vượt quá 3 tháng. Vì vậy, rất nhiều người đều biết được, 2 ngày này sẽ có rất nhiều thiên tài cùng cường giả tiến nhập Thiên Ma bí cảnh đi ra, nên sớm đã chờ ở nơi này. Mà cũng đúng lúc đó, một đạo khí tức đáng sợ đột nhiên hàng lâm xuống quảng trường, quay đầu nhìn lại, thì tất cả mọi người ở đây đều nhận ra, người đến chính là Dược Vương Viên Chủ, và rất nhanh đám người cũng đoán được mục đích mà Dược Vương Viên Chủ đến đây, chắc hẳn là đón đám võ giả của Bách Triều chi địa kia. Biết được điều này, làm cho đám võ giả trên quảng trường xôn xao bàn tán, to nhỏ lên tiếng nói, Dược Vương Viên Chủ tới nơi này, chắc hẳn là vì mấy tên võ giả của Đại Uy Vương Triều kia. Những tên kia đắc tội Đinh Thiên Thu lão tổ, Đại Càn Vương Triều sao lại tha cho bọn họ sống sót, chắc hẳn là tất cả đều chết ở bên trong bí cảnh rồi. Xem ra lần này Dược Vương Viên Chủ phải thất vọng, những tên kia cũng rõ là, ta nhớ được đầu lĩnh thiếu niên gọi là Tần Trần, cho là có điểm thiên phú, lại có chút bối cảnh, ngay cả thượng đẳng vương triều cũng dám đắc tội, cũng không nhìn một chút bản thân thực lực gì. Trong khi đám người còn đang xôn xao bàn tán, thì đúng lúc này, ở trên bầu trời của Thiên Lôi Thành, đột nhiên xuất hiện một cái hắc sắc thông đạo thật lớn, mà từ trong thông đạo đó, có rất nhiều thân ảnh nối đuôi nhau lao nhanh ra, đáp xuống bên dưới quảng trường, mà khí tức trên thân mấy người này đều là thất giai võ vương. Nhìn đám người vừa mới đi ra khỏi Thiên Ma bí cảnh, làm cho một số người trên sân không khỏi thất kinh, bởi vì bọn họ nhận ra mấy người này, khi trước tiến vào Thiên Ma bí cảnh thì tu vi mới chỉ là võ tôn hậu kỳ mà thôi, không ngờ tới chỉ trong 3 tháng ngắn ngủi, mà tất cả bọn họ đều đột phá đến thất giai võ vương hết rồi. Trong khi tất cả mọi người đang bàn luận xem trong Thiên Ma bí cảnh phát sinh chuyện gì, mà đám người đi vào ai nấy tu vi đều đại tiến như vậy, thì lúc này thông đạo trên bầu trời lại lần nữa rung động, và đi ra khỏi đó chính là đám võ giả của Đại Uy Vương Triều. Vừa nhìn thấy đám người này đi ra, làm cho mọi người trên sân không khỏi kinh ngạc, thất thanh lên tiếng nói, đây không phải là võ giả của Đại Uy Vương Triều sao, như thế nào mà vẫn có thể sống sót đi ra được vậy. Thế nhưng làm đám người này kinh ngạc hơn chính là thực lực của mấy người Tần Dĩnh, khi mới tiến vào Thiên Ma bí cảnh, thì thực lực của mấy người này mới chỉ là võ tôn sơ kỳ đỉnh phong, thế mà hiện tại, chỉ mới qua có 3 tháng thời gian ngắn ngủi, mà tu vi của mấy người này đều đã là nửa bước võ vương đỉnh phong rồi. Trong lòng còn đang hoài nghi suy đoán về chuyện này, thì đám người lại phát hiện ra, tuy đã có rất nhiều võ giả từ thông đạo đi ra, thế nhưng từ đầu đến giờ, vẫn chưa thấy bóng dáng võ giả nào của Đại Càn Vương Triều và Đại Ly Vương Triều đi ra cả. Còn đang nghi hoặc không biết đã có chuyện gì xảy ra, thì đúng lúc này, một tiếng quát tức giận chói tai liền vang lên, để cho tên phế vật Tần Trần kia lăn ra đây cho ta. Nghe được lời này, tất cả mọi người trên quảng trường liền quay đầu nhìn đến nơi phát ra thanh âm, thì đã thấy Hoành Thiên Kiêu trên thân nở rộ sát khí, chân nguyên thì cuồn cuộn bốc lên, đang quét mắt nhìn quanh quảng trường tìm kiếm Tần Trần. Mà làm cho đám người khiếp sợ nhất chính là tu vi của Hoành Thiên Kiêu, không ai ngờ tới, tên này thế mà đã đột phá đến võ vương, hơn nữa còn là võ vương sơ kỳ đỉnh phong nữa. Không chỉ có riêng Hoành Thiên Kiêu, mà đứng ở bên cạnh hắn còn có Chu Chính Thư, Lý Nguyên Thành và Chu Chỉ Vi cũng vậy, tu vi đều là võ vương sơ kỳ đỉnh phong. Điều này làm cho đám người rung động không thôi, cả đám cũng chỉ biết trợn mắt há mồm mà nhìn, đây không khỏi cũng quá khoa trương đi chứ. Quay trở lại với Hoành Thiên Kiêu, sau một hồi đảo mắt nhìn quanh quảng trường, tuy chưa tìm ra được tung tích của Tần Trần, thế nhưng hắn lại trông thấy đám người Tần Dĩnh, nên ngay lập tức liền xuất thủ đánh tới luôn. Đến đây cũng hết nội dung của tập này rồi, liệu rằng mấy người Tần Dĩnh có ngăn cản được công kích của tên Hoành Thiên Kiêu này không? Thì mọi người hãy vào danh sách phát cuối video để xem tiếp nhé.